Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Zenity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn mã router MyPool MP3900X-08 chuyên dùng làm router aggregation cho các doanh nghiệp quy mô lớn lên tới vài nghìn thiết bị. Router này thì được thiết kế dạng module với nguồn module này, quạt module này và các card network interface module, mang lại cái sự đa dạng cũng như là linh hoạt để đáp ứng tốt nhiều yêu cầu khác nhau ở trong mạng. Ok, thì chúng ta sẽ cùng xem là bên trong hộp thiết bị sẽ có gì nhá. Đi kèm với thiết bị thì đã có sẵn hai cái module nguồn rồi. Đây, ở bên trong này là một cái module nguồn này. Đó, để chúng ta lắp vào cho thiết bị có nguồn để hoạt động. Và việc sử dụng hai nguồn như thế này thì nó đảm bảo cho router sẽ hoạt động ở cái công suất tối ưu nhất, cũng như là có thể dự phòng cho nhau trong quá trình sử dụng. Đây thì sẽ là thiết bị của chúng ta. Các bạn có thể xem là nó rất là nặng, đúng không ạ? Vì con này kích thước 2U và dùng cho doanh nghiệp cỡ lớn cho nên là rất nặng. Mình sẽ bóc ra sau nhé, để mình xem nốt cái phụ kiện của nó cho các bạn. Ở đây còn một hộp phụ kiện đi kèm này nữa. Thì ở bên trong này thì sẽ có dây nguồn này, thêm một dây nguồn nữa để dùng cho hai cái module nguồn lúc nãy. Tiếp theo thì đây là một cái dây console mà hãng đã trang bị sẵn này. Thì đây là một đầu RJ45 và một đầu RS232. Thì để sử dụng được cái dây console này thì chúng ta sẽ cần thêm cái đầu chuyển cổng RS232 này về dạng USB nữa nhé, để có thể kết nối vào cổng USB của máy tính và cấu hình cho thiết bị. Vì hiện tại thì đa số các máy tính sẽ không hỗ trợ cái cổng RS232 này nữa rồi. Cuối cùng thì có một cái bộ dây thít cũng như là vít này. Đó, để chúng ta cố định thiết bị vào trong cái tủ rack. Và đây thì là thiết bị của chúng ta, mình đã lấy sẵn ra đây rồi. Các bạn có thể thấy nó là kích thước 2U này. Và với thiết kế đây là thiết kế mặt trước của router. Thì các bạn sẽ thấy ở đây có sẵn một cái card mic là card điều khiển này. Trên này thì đã có sẵn hai cổng console rồi. Ở phía dưới này, một cổng thì là dạng RJ45 và một cổng thì là mini USB console. Thì các bạn có sẵn loại nào thì chúng ta cứ dùng cái loại đó luôn cho nó tiện. Và phía bên trên cái cổng console RJ45 này là một cái cổng mà được ký hiệu DCO này. Thì đây là cái cổng dùng để quản trị. Và bên cạnh đó thì sẽ là một cái cổng USB 2.0 này, để chúng ta có thể là update OS này, export log router hoặc là import, export các cái file cấu hình cho router. Bên cạnh thì sẽ là các cái đèn báo hiệu trạng thái hoạt động của thiết bị. Và ở đây thì sẽ có các cái đèn như là đèn system này, đèn power này, đèn USB này, rồi là đèn nguồn, vân vân. Và sẽ có một cái nút reset nhỏ xíu ở đây tròn tròn này, để chúng ta có thể là khôi phục lại cài đặt gốc cho router trong trường hợp mà nó gặp cái lỗi gì đó mà chúng ta cần khôi phục lại cái cấu hình ban đầu của nhà sản xuất. Các bạn để ý ở đây có một cái dòng lưu ý màu vàng này, là do not hot swap, tức là chúng ta sẽ không thể thay thế card khi mà router đang hoạt động. Đó, cho nên là trong trường hợp mà router đang hoạt động mà cái card điều khiển này nó bị hỏng hóc gì đó cần thay thế thì chúng ta sẽ phải tắt nguồn router đi. Sau đó thì sẽ tháo các cái vít này ra và sau đó thì mới thay thế được cái card này nhá. Và tiếp theo thì ở đây các bạn sẽ thấy chúng ta có 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái slot mở rộng này. Thì chúng ta sẽ có thể cắm thêm các cái loại card RM2B1 module vào đây. Khi đó thì router sẽ có thêm rất là nhiều những cái cổng hỗ trợ nhiều công nghệ truy cập WAN khác nhau, như là Ethernet này, 3G, 4G hoặc là E1, CE1 hoặc là POS, CPOS hoặc là V35 Serial Line, vân vân. Nó sẽ giúp chúng ta linh hoạt hơn trong việc sử dụng các cái kết nối WAN. Và với số lượng cổng WAN nhiều như thế thì chúng ta hoàn toàn có thể cấu hình nhiều đường internet khác nhau, và có thể cấu hình load balancing cũng như là active standby để dự phòng cho mạng. Và ngoài ra thì chúng ta hoàn toàn có thể cấu hình cộng gộp băng thông nhiều đường internet thành một đường có băng thông cao hơn. Khi đó thì sẽ mang tới cái trải nghiệm mạng với tốc độ rất là cao. Các cái mã network module mà chúng ta có thể cắm vào 6 slot này thì có thể kể đến như là RM2B-4GET hỗ trợ 4 cổng đồng 1 gig, RM2B-4GES thì sẽ hỗ trợ 4 cổng quang SFP 1 gig, RM2B-4G-LTE thì sẽ hỗ trợ một slot SIM 4G, và RM2B-4E1 thì sẽ hỗ trợ 4 cổng 1 gig chuẩn vật lý E1. Và còn rất là nhiều những cái mã khác nhau nữa. Các bạn có thể xem chi tiết trong link sản phẩm mà mình để bên dưới mô tả của video nhé.
Và ở đây thì sẽ có 2 slot lớn hơn hẳn so với lại 6 cái slot ở bên này. Thì đây là 2 cái slot để chúng ta có thể cắm thêm cái card module đó là RM3E-24GETS hỗ trợ tới 24 cổng RJ45 1GB. Rồi chúng ta sẽ xem tiếp đến thiết kế mặt sau của router nhé. Các bạn sẽ thấy là phần ở phía trên này có 2 cái vít ở hai đầu đây đúng không ạ? Toàn bộ cái phần này là một cái slot để chúng ta có thể cắm cái card SPU Engine module vào. Và như thiết bị này thì đã đi kèm sẵn đó là card RM3E-SPU10 hỗ trợ 16 cổng WAN RJ45 1GB ở đây và 8 cổng WAN SFP 1GB. Và có cả 2 cổng WAN SFP cộng 10GB ở đây nữa và sẽ cho throughput WAN đạt tới 15 Mbps. Card này thì cũng có cấu hình phần cứng rất là mạnh với CPU 16 core 1.2 GHz cũng như là RAM 4GB và flash 8GB. Ngoài ra thì các bạn có thể lựa chọn thêm 3 mã khác nhau nữa tùy thuộc vào cái nhu cầu thực tế để mà cắm vào đây. Thì các mã đấy là RM3E-SPU3, RM3E-SPU5 và RM3E-SPU40. Với thông số thì các bạn có thể xem chi tiết ở trên màn hình nhé. Ở phía dưới này thì các bạn sẽ thấy là có 2 cái slot để mà chúng ta cắm 2 module nguồn như lúc nãy mình có giới thiệu ở đầu đúng không? Và sử dụng điện áp AC từ 100 đến 220V. Và ở trên module thì cũng sẽ có các cái cổng để mà cắm dây nguồn vào. Dây nguồn đã đi sẵn rồi, cũng như là công tắc bật tắt nguồn. Ở bên này thì sẽ là một cái module quạt làm mát cho thiết bị này. Ở đây thì mình sẽ quay cái phần quạt ra cho các bạn xem. Đó, đây là cái phần có 2 cái quạt của làm mát cho thiết bị này. Và các bạn lưu ý giúp mình là chỉ trừ cái card điều khiển, card mic lúc nãy mình có chia sẻ ra thì tất cả các cái network interface card này hoặc là các cái module nguồn chúng ta hoàn toàn có thể là thay thế nóng trong quá trình sử dụng, đảm bảo sẽ không làm gián đoạn hoạt động của mạng. Và ở phía bên này thì sẽ còn có một cái cổng nối đất nữa để đảm bảo an toàn về điện trong quá trình mà chúng ta sử dụng router. Về những tính năng nổi bật nhất thì MP3900X-08 hỗ trợ đầy đủ các giao thức định tuyến tĩnh và định tuyến động. Và đối với IPv4 thì nó sẽ hỗ trợ các cái tính năng như là static này, RIP này, OSPF v2, ISIS, BGP, policy routing. Còn đối với IPv6 thì nó sẽ hỗ trợ IPv6 static, RIP-NG, OSPF v3, ISIS v6, BGP 4+, IPv6 policy routing. Những giao thức WAN nổi bật mà thiết bị hỗ trợ thì có thể kể đến như là PPPoE này, Bridge Group này, hoặc những cái giao thức LAN nổi bật thì có thể kể đến là Mask Management, 802.1q VLAN, LACP, Loopback Detection, Port Security, QNQ hay là Voice VLAN. Và không thể thiếu được đối với các cái router chuyên dùng cho doanh nghiệp lớn như thế này, đó là các tính năng VPN đúng không ạ? Chức năng VPN trên Maipu MP3900X-08 thì cũng sẽ giúp thiết lập các kết nối an toàn thông qua các đường hầm bảo mật như là GIE, L2TP, IPsec, DVPN để liên lạc giữa các chi nhánh và trụ sở chính giữa hai mạng văn phòng chi nhánh với nhau để có thể sử dụng được tài nguyên của nhau. Khi đó thì dù là đang đi công tác hay là ngồi ở văn phòng chi nhánh thì nhân viên hoàn toàn vẫn có thể truy cập được vào tài nguyên chung của công ty, tài nguyên nội bộ để sử dụng làm việc hiệu quả. Ngoài ra thì tính năng bảo mật của router cũng được Maipu hết sức chú trọng khi mà đã được tích hợp sẵn các cái tính năng bảo mật như là ACL này, Firewall, IPS, xác thực cổng 802.1x để quản lý cái luồng dữ liệu đến và đi, cũng như là ngăn chặn các truy cập trái phép xâm nhập vào trong hệ thống mạng doanh nghiệp. Và tính năng lọc URL thì cũng giúp ngăn chặn các trang web độc hại. Chức năng QoS của router thì sẽ giúp thiết bị có thể kiểm soát băng thông qua các tính năng như là giới hạn tốc độ dữ liệu cho một số địa chỉ IP này, mạng con này, giao thức này, cổng này, ưu tiên hàng đợi cho khả năng duyệt web nhanh hơn. Về phần cứng thì router hỗ trợ CPU 8 core, xung nhịp 1.2 GHz cho phép xử lý các tác vụ một cách nhanh chóng, kèm theo đó là RAM 2GB và flash 8GB. Hiệu suất WAN throughput của router đạt 5 Mbps. Và để quản trị cũng như là cấu hình router Maipu MP3900X-08 thì chúng ta có thể sử dụng nhiều phương thức linh hoạt khác nhau như là giao diện dòng lệnh CLI, truy cập theo net và SSH từ xa, truy cập thông qua giao diện web, HTTP, HTTPS hay là telemetry vân vân. Các bạn dùng quen phương thức nào thì cứ dùng cái đó cho nó tiện. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những đặc điểm cũng như là tính năng nổi bật nhất của router Maipu MP3900X-08. Nếu các bạn cần xem chi tiết thông số kỹ thuật cũng như là cần tư vấn thêm thì có thể là xem ở trong link sản phẩm, hoặc là cứ comment hoặc là gọi điện cho CNTT Shop để được hỗ trợ nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình cũng như là CNTT Shop một like, share và subscribe nhé. Cảm
Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.